gì đây? Lấy kem đánh răng, để giấy vô, để nước vô. Quậy. Xong rồi để hành xì lam gì sao ta? Nay tôi cũng làm thử coi. Tôi là ở nhà không có kem đánh răng trắng nha, tôi lấy kem đánh răng xanh nha mọi người. Xong xé giấy để vô nè, đó, xé nhỏ nha, xong để vô. Xong rồi bây giờ tôi sẽ để nước vô nha. Xong lấy muỗng quậy 749 lần nha. Quậy thiệt là nhiều luôn nha mọi người. Đó, tôi dầm ra nè, xong tôi quậy tiếp. Quậy. Giờ thành quả tôi nè mọi người. Trời Phật ơi, nó có ra xì lam gì đâu, lừa nữa là trời. Thánh thần ơi.